xa nhau chính em mong cầu em thích nhất mà biết mà anh thì anh muốn anh là luôn luôn trong trong đêm quên bằng ngăn để mất một năm về ai yêu thương em ở tốt khi bên em luôn thân anh vậy thì anh muốn thì em làm để anh ra với nàng đâu một thân anh sẽ sao đâu em ơi mình cùng đi em ơi nơi anh thấy anh cái lộn em nói lặng nhìn những bóng đất coi ủa mình anh chỉ anh nói lần đã qua bao nhiêu năm vì lời em nói vô vàn nhẹ nhàng em đã tâm can người em đón nhau ra và lá và lá vì lời em mắt em nói lặng nhìn những bóng đất coi một mình anh chỉ anh thôi lần đã qua bao nhiêu năm vì lời em nói vô vàn nhẹ nhàng em đã tâm can người em đón nhau ra và lá và nhiều con múa đừng về đêm nay là giờ là em đây là rồi mình cầm tay yes I know you wanna stay yeah. Vậy thì đừng về đêm nay mong mình lại đụng tay lòng mình tựa đám mây yes I know you wanna stay yeah. Em thích cho là TV baby take it easy say good night you cheesy đến nỗi luôn mà vì trong trí anh như bài thì như chất pin sau hai vì baby em còn ngại gì ba trăm cái ăn ngon wifi là lúc lạnh lúc đầu mình non chọn vì cứ nhầm chuối xem vì sẽ nằm phút tách còn mãi baby ta nghĩ rồi sẽ có cả khổ 700 con nhớ môi hôn lên mắt vì hôn lên đến tắt baby stay away from the phone nào đâu kia nhưng không nên bắt nghe từ xa có tiếng cơn mưa rào lấy cơn chân xuống tay đánh mưa vào baby can we make it better em nghe cũng vì tóc em baby can we make it better nếu chẳng muốn về thì vậy thì đừng về đêm nay là vợ là em say là rồi mình trong tay nhất thân lâu you wanna stay vậy thì đừng về đêm nay mong mình lại đụng tay lòng mình tựa đám mây nhất thân lâu you wanna stay em sẽ cho được nhiều vì baby take it easy say good night you cheesy đến nỗi luôn mà vì làm chỉ anh những bài gì như chất tiếng sau hai vì baby em còn ngại gì nhắn cho vì hơn rằng em ở đây em ở đây cho em muốn lên tay đến khi mà ta bị rời yeah. Thì em so hot baby yêu anh ở sau ở đây ngày ngày sáng đâu ai lang thang ngoài kia tận đây yeah. What you wanna do yeah. Tình anh còn thật chút yeah. Got me on everything I wanna see trong blue yeah. What you wanna do wanna make some move đưa tay lấy tóc bia trong tình yêu mà câu tên chú yeah. Yeah. Nếu chẳng muốn về thì vậy thì đừng về đêm nay ta mà là em say và người mình cầm tay yes I know you wanna stay vậy thì đừng về đêm nay mong mình lại đụng tay lòng
giờ đang mây cách sân đâu you wanna stay. Lấy con ai thì đi, lấy thương con bằng mi, bên chỉ em một bài. Đâu ai thì baby em còn cái gì. Một người, nó một người, nó một người, nó một người. Hai một. Hai một. Trên này thì nó em cho giấc cho tim anh thật sâu rồi chỉ đang ngồi bên giấc đâu anh chẳng thấy trời vơi ra chỉ đêm sao rơi vì nỗi nhớ em tình cờ để ban nhắn tin cho đôi ta dừng lại và trái tim kia từng lần vì trước mắt em đã khiến em một mơ một mơ quá đi thật nhanh anh chẳng có một lần đêm hạnh phúc trong yêu một bao là vì thế dưới ánh hoàng hôn anh mà trời cũng không chỉ bởi vì mãi đâu ta đã cố gắng cho nhau trái tim của em như đã ra từ lâu rồi mất nhau đi chôn game thế luôn làm chúng ta có chỉ ra này tôi lấy spot chứ đừng dùng spot đi chôn game thế luôn làm ta chỉ đấy này đây nữa đâu có chỉ mấy chỉ ra đây kiểu vậy mệt quá rồi ai sẵn biết và bằng một tình xuân nhìn chiều trời có em là em một yêu bên thềm có khi xa xa rơi rụng đầy trên yêu ai những nơi xa lời em một tiếng nói cho con tim một lần thôi mang bước về ai mà trời không cho đến khi em về cũng nói đâu em ở bên anh lặng lẽ như hai ta chẳng ai có bên trái tim một cùng có bác thắng của mẹ luôn mà vâng người thắng luôn nhìn thấy các bác cho tôi một các bác thắng đi Đó. 14 phút này đi 14 phút thì đấy 4 cái video đấy 4 lần về 14 phút là phải đừng có cái video đấy đúng không bây giờ tên thôi đúng không không cãi được anh vẫn tin vì ngẫu nhiên tình yêu chưa đến anh lặng dần trôi đi như là đã là bó hoa từ sắc xanh từ nơi đó baby you are not the sweetest mà mình đâu nào để được ôm em anh
em mơ rất nhiều lần, trong cơn mơ rất nhiều tuần, chỉ là đắm đuối, không thể nào mà nói bằng lời, không thể nào mà nói thành lời. Cause you with me, cause you with me. Anh có một người ta thành thật, bao nhiêu thứ lâu anh đem ra thành thật. Baby đôi khi không muốn ai thành thật, anh chỉ muốn thành thật em nghe những tiếng hay thật. Anh cứ tình thì tôi sẽ còn khoan thai, em luôn trong tim anh vẫn phải là đẹp nhất. Chỉ là đã lâu ngày rồi anh đã không gặp, nhưng anh vẫn tin rằng em yêu không quên. Nhưng bởi vì em mình còn thấy rất nhiều bạn, không còn ham muốn mà quan tâm đến đôi ta. Yêu và được yêu mà kẻ sống mất trọn qua. Em chỉ cần thấy em sẽ thích tất cả cơn mơ em nói với anh. Chúng ta sẽ yêu cho đến khi sống gần mười một này chết đi. Trái tim vẫn một lòng baby biết trong lòng em giờ đang nghĩ gì. Anh nói với anh sẽ làm em biết đâu lo tan biến đi. Baby, you're my little sweet candy. Fly me through the night now. Baby, you're my little sweet candy. Fly me through the night now. Để được ôm em đã mơ rất nhiều lần, em mơ rất nhiều lần, chỉ là đắm đuối, không thể nào mà nói bằng lời, baby không thể nói bằng lời. Cause you really us, cause you really us, yeah. Còn một team cuối thôi. Tôi cứ chửi ở đây thôi, tôi cứ chửi ở đây thôi. Ghê quá luôn. Tôi cái bia thật chun game, tí nữa tôi có ở đây đừng cười. Yeah. Cái bia thật chun game ạ. Đâu. Không phải anh chun game, mà địch bạ anh tưởng anh đi tốt, đích ở đấy đi tốt hiểu không? Đích là ông bảng đi tốt rồi. Đấy anh để ra này, rồi nó support. Ừ đấy. À, mình không để ý mình đích thì tốt luôn đó, phá luôn. Mình mua có vẻ những đôi đa đầu tiên. Anh nhớ. À, được xem rồi quên. Mẹ, lắc không phải. Bà tôi là được. Ui, yếu. Che đờ đi. Kéo người ấy, ở trên xin đóng người đâu. Vãi hồn luôn. Đi đời bảo tiếp. Đây mình chưa sẽ xin bắn đâu. Thôi, anh em bắn đi. Nếu chơi được bạn, tôi chơi tôi xin bỏ. Sao Hồng Kông thế nào? Khác đêm khác lại.
decisions will haunt you. Ngồi đợi lâu lắm. Ôi ai không? Bạn vào đây. Trên 6 luôn nè. Mẹ súng mới. Con nó bê không? Ra một lò bên. Ra một lò mẹ mày từ đầu. Quá nhỉ. Mày thằng đéo như bùa bắp luôn. Cắt. Ra cái đầu tiên thôi thì là một cỗ. Dạ. Bắt tục trượt. Mẹ à mày người đi đéo của chúa. Mày tin không có làm này anh rồi mình ra Ba vào đây. Tốt một xong. ôi vừa lóc bố kinh rồi đi ra. Hai thằng. Bót. Ready? Cày fucking Mozambique. Mà bạn mua súng mà rất giờ bạn có khẩu After đây. Ui rồi bắn quả vãi lồi rồi. Bắn quả sạch chứ thì mày có cái lồn thì lúc bạn đang cùng FP thì mày Kìa. Nghe. Ồ, có chi à? Đúng rồi mày. Đủ. Nó sẽ lại nhờ. Sao đá vào đêm được. Mày. Em đang giá luôn. Phải đi xem con lồn lên xin ngủ. Đang trận đấu trường ấy. Đấu trường thường đấy. Cái gì? Đâu? Bây giờ nó cứ anh ra vẫn bảo kìa. Chán á? Chán nhỉ? Chân lý cũng được. Chơi được nhỉ? Nối cuối đấy, nối cuối đấy. Nối.
phụt cháy mà. ba cùng chiều như vậy luôn. Mà biết là luôn thì phải luôn. Tại sao? Nếu làm luôn thì sang Việt Nam là được. Không được. Rồi đó là mình đâu. Cách này như nào? Vào đây ăn đâu? Ăn đâu không? Ăn đâu không? Phải không? Mình tôi đi vào thôi, tôi đi vào. Rồi, rồi. Ui, thịt con. Trời. Người ta là TTV cơ mà, phải không? Bạn tự nhiên nó mua. Nhưng mà cũng có trích tách. Có trích này trích kia. Mặc dù nó hơi đần nhưng mà thôi kệ mẹ nó. Đấy, bạn thấy nó muối chưa? Bạn thấy nó muối chưa? Này có thủ rồi khỏe nhỉ. Thì làm cho bạn này. Ôi rồi à. Nó OP đấy. Nó nốc 2 vãi lồn. Thằng nhất thì chỗ nào? Stop. Trong này thì ai hay? Này Kim Lam của. Ê, cho tôi xin là ít máu đâu bạn ạ. Anh trai đã nhanh quá, thủ ra. Cho chết. Ủa mày rồi đấy. Đi. Có đạn đường đâu bạn bình tĩnh nhá. Con ra. Ok. Bình tĩnh bạn. Đéo con hạt rồi đâu. Đâu rồi đấy, các bạn. Ra. Mẹ nó trong lùn. Tôi lên máy này rồi đó. Đừng chết. Cô đấu trận cửa. Một thằng đi gần một đi. Anh đã ra đâu? Sao? À, một người xuống tầng 1 đi. Ok. Mẹ mày. Nổi rồi. Không cái nịt bạn ạ. Tôi đéo có lồn cả. Tôi chỉ có đạn thôi. Kiếm mạng là phải sang. Hai thằng một trắng một tím một xanh. Có một rồi. Đâu.
Bạn đây, bạn sạc bạn đây. Đây. Mèo. Mèo này. Ok, qua lên. Mắt này mặt nữa. Ok. Mấy A này. Bạn cứ sang đây. Đá hồi chấm. Còn đằng sau một thằng này đằng sau kìa. Tôi phải hiếu đã. Tôi hiếu đã. Có một thằng thôi. Come here, last one in here. Với tôi này. Thằng này dám cầm đấy. Có đạn là chưa đến. Chưa gì là kêu mất đạn rồi. Bố phải chưa chết mà. Quá rồi, phát vào đầu tao có 6 người nó chết còn mẹ rồi đấy rồi nó kìa. Mới kìa. Ram ấy. Máy nghe kìa, cái nước. Làm gì có đi vào trong bên trong ấy. Ra về luôn đấy. Đi Ram được là đang tinh rồi. Không đâu ấy, biết gì rồi. Rồi chú kia mà. Ôi giời. Quá là luôn. Đấy. Ông bác bồ kìa sao lại buông ra với bạn. Một cái sang ở bên trên một thằng. Một thằng, hai thằng. Vài cái xài luôn. Một cái xài nữa, hai này dư. Cung. Mẹ đâu sao là bị quần Bây giờ sót giờ, bây giờ sót vào rồi. Bây giờ sót rồi. Về ai. Mẹ đúng con lửa, vãi lồn. cái xác cũ của tôi có đấy. Còn mẹ em con lửa nó có nhiều sắc rồi. Lùn đen. Xác là đặt lái.
Rồi lấy lông trắng mà. Người có gì đâu, người không có cái gì cả luôn. Không phải nó giảm ra mặt. Cứ sấy thôi. Người nữa bạn. Chắc tôi không có gì cả. Có nó đẩy đấy, có nó đẩy. Chắc rồi chỉ có 4 viên đạn. Một cái cốt. Chặt Việt Nam vào Việt Nam ấy, bảo chắc nó bắn cao hơn đi, xem pro bắn tăng lên. Đấy, qua bên này. Chắc rifle tốt đấy luôn. Chắc được. Sao ra vai trừ 7 ấy. Đấy các bạn, không bảo cơ bản. Đừng bạn mình thích đợi. Thằng một chết, còn phải nhảy solo em sao mới bắt đầu sốc đỏ không ạ? Một con nick 101, một con nick 101. Nhưng nào bạn tôi chiêu nó bạn tôi phá thể. Tôi đang chiêu nó sao bạn phá tôi. Này, Vỡ một. Rồi vỡ một. Nó một. Bạn thua đi, bạn chưa rồi bạn. Thì Biết rồi. Bạn lục. Thằng kia gần vỡ. Nó ho gần vỡ. Thằng kia là bot ạ. Kim lại hai. Nó lẻ. Này đêm đóng vào cái này đi. Chuyện đóng đồng tê. Hai hàng luôn. Một step. Xong hết. Một CD, một step. Hai A luôn. Đi đi đâu? mãi thì hết mát chưa? Đó, còn 2 đêm thôi. Còn 2 đêm thôi bạn. Cái con mày. Nó cho liên gần xuống. Mẹ nó cho nhầm đồ chứ thế. Anh bán kỹ vô không chặt đâu kìa. Đúng rồi, thì rất là buồn sắp Trời. Thằng cuối được rồi. Xong lên cho bà chín. Cái cậu bà chín tôi cũng vui thật đấy. đau thế.
Tôi đi mua mãi. Tôi Đóng hết. mãi rồi đi. Thì cái số nguyên nó nổ rồi. Ăn đòn lại không? Cầm mồm. Đấy, có một thằng lẻ đây. Một ăn đòn đấy, một ăn đòn đấy. Tôi đang chờ một thằng gỗ. Thằng mập một máu, thằng mập một máu. Một cái thằng gỗ. Thằng kia một máu. Tại cái gì ông cái móc nối, tại cái gì. Nhìn đi thôi. Ồ, con Hazan phải cho cái bút chì nhỉ? Cái hay long của nó là cái bút chì nhỉ? Hay mà. Kiểu thành John Wick cầm bút chì cầm bắt. Số một kill không Daria rồi. Stem, ra một quyền. Đào cái một rồi. Nó không điểm. À là không à? Số một kill không là. Nó ra một. Không được. Thôi, ông slow lên. Tế hỏi chưa, tế hỏi chưa? City. Lùn nó quỷ đấy. Còn mai nhà nó trắng. Trắng. Còn City đi bộ luôn. Có style không? Đừng ở. Là cái gì bây giờ? Nó bắn phải rồi, nó trúng mạnh bên ngoài rồi. Chỉ phầu gỡ luôn. Hai. Còn lâu chịu thôi. Còn lâu không ai biết cả. Tôi nhìn chết te luôn à. Có năm kia khép kín luôn, không hợp với người nào. Cái của nó Việt Nam ấy. Nhưng bắn theo gáy cái lùn nhỉ. Nó này đi cho nó bắn nhiệt lên. Bài lùn. Trên thị trường mà ăn bãi cái lùn mẹ em tôi bắn trên Facebook con gái bãi cả lùn ra cái bòi có cái lùn nhưng mà tôi biết gái căng ngược lại. Sống sửa tay đi. Đi mẹ em 10 năm muốn gì á? Đi. No. Sao mà nét. Còn nó khó là nó sửa tốt chết. Nó vẫn chưa là ra những nó khó. Chán rồi. Có bí nước phòng. Hôm nay tôi ở nhà mà anh nó về xong đi. Tôi biết được hai cái bàn hồng hay bàn kiểu ấy. Không biết có cái bí không?
vãi lùn. Chưa được kéo lắc bạn ạ. Cái xe chưa được. Về cái Mình thấy dính lốc ạ, vẽ lồn thật. lúc lâu rồi. Ngay gần. Dù cái mẹ cày vãi lùn. Thấy chưa? Ủa tao long đi cái đúng không? Hả? Bất ngờ luôn. Đây. Làm sao chúng có làm cái gì mà đấy được. Chưa được. Đâu, chúng làm này đâu vậy? Mời tôi này cho mình biết. À, Nước khác à? Ông kia của trên các bạn. Anh nhắc các bạn đâu? Dạ. Sao chưa nhảy Nó là xui. Nguyên đấy. Không cái chơi mình vậy. Thua con rồi. cày đấy nhở? Chứ không chuyện Trời ơi, vừa mai giáp nó sửa ra cho con mẹ. phải coi công ăn không? Vâng. Nghe cái kiểu nghe bắn nào cơ
Everybody dies. Some just need a little Canh help. quế. Everybody dies. Some just need a little help. Đi chưa mà. Vừa rồi. Không sót rồi. Kéo bắn nổi ạ. Rất là xua này. Rất là sạch. Ơi chị. Ơi. Khói loi em. Các bạn cuối này. Ui dồi. Cái gì? Ui, ui. Có kít ở dưới ga. Cái bên ba rồi. Cầu đây. Không gãy đâu, quá cả luôn. Hay đấy, bắt quả hay đấy. Không được. Thua. Ê, giao lên, đi mẹ à, giao lên thanh ơi. Cô ra một lầu. Đâu, ra một lầu một, 91. Một lầu A, một máu, một không biết. À kìa, mi à? Một máu trước rồi. Không ai. Vào. Chạy nước rồi. Để mấy tao gọi Bố mày vừa nạp điện thoại xong thì mẹ mày điên à? thì à, kinh quá.
tân Về vào. Xử lý ơi này. Alo ạ? Nay có chứ không anh? Em 2 cân rang thịt gà không chút không ớt thì 2 con bị sói này. Em tin một anh ạ. Không, em tin một anh ạ. Không có canh thì nào đồn là có chém tao ạ. Xung vi đây là thay đổi. Xung vi là rất con mẹ luôn. Đây, tôi lại à? Nó rất xù chém. Ủa đéo đi hít và hạ thịt mà. Nó smoke đủ quá bạn ạ, nó nhìn được lồn rồi. Bây giờ chỉ có Aram rồi. Đấy. Này đéo lợi là ruby luôn. Bỏ tôi hai nữa. Cái bắn hai tỏi rồi. Chứ vì con là rồi. Đi 3 giờ tụi mình sẽ được bỏ chiến với chủ. Đúng không? Cái này đóng hết. Như bay lần. Trời ơi trời. Đúng hết mà. Nghĩa là bảo là chỉ cả game đi anh. 3 giờ tụi mình sẽ bảo trì. Thế bây giờ vẫn đánh được. Rồi khác 3 giờ nó sẽ có tí con thông báo rồi. Tổng ở 2 giờ có thông báo rồi 2 rưỡi. Ông này chơi game tâm quá, ông Nó giữ bảo trì 100%. Mùa sau còn lấy được chưa? Còn chưa được nhiều dòng mất 7 dòng như vậy. Cái đó có 7 dòng còn lại. Cái chơi cứ thích chơi là chơi dòng à? 7 dòng giờ dòng kích giờ dòng là một hệ bình thường luôn. Kích luôn. Ui, mạnh nào này. Chưa có chìa được. Chưa được. Chơi đâu? Luôn nó phải là bắn nó đi trước cả đằng kia. Vậy đi nha hai đi. Nha hai đi. Đi nha hai đi.
Mà phải đừng bục phát đi đẹp vào đầu đi. Không được. Người cậu bỏ à? Kêu học bao nha. Người chưa cắt đã giòn đâu, chưa cắt đã giòn đâu. Chai này. Không hiểu. Vỡ ba. Khoan. Nước một. Nước hai. CD rồi. Cuối cho tôi. Một máu à? Ok. Một máu ở đây. Đây, cho tôi. Hay à? Hay rồi. Ông kia ông bắn 5 nhau dở đó rồi. Đèn đi vào. Cái lồn gì đấy. Đã ai check bạn giết được một thằng chủ một trong Kinh vãi luôn nào mẹ ơi, xả. hai thằng chuối rồi. Để nó chuối sâu quá. Thôi Nếu anh nghĩ hai chuối để ra một cái qua đã lâu. hơi nữa bạn. Hơi nghèo vãi lồn luôn. Ôi chuối chỉ 82 này. Ăn nó không phải. Nổi má mày. Đấy cái tên mà hèn như cái chó ấy. Đấy cứ đứng phía sau tem á. Áo đồ gà tên. Thằng má phai này ai. Nước một. Cái cỏ má em mày ngu thế. Vỡ. Ở đây mà ai nhận tiền nữa à? Có cao thành kia. Lắm cái trò đấy. Cướp đầu ra này hơi khó đấy bạn. Ui. Ngồi. Vào. Giết được người đi. Mẹ lại một tí đi. Qua một bên. Đi vào vào, ông tính vào đi rồi. Hết. Bao lùm mấy tao lùi bằng bê tao tí á, xong lại với nhau. Đó, bắn hai chuối lại một thằng bên không hai thì con mẹ trốn vãi luôn. Bỏ.
Con mẹ các bạn thấy có đạt bán phát ổn không? Đi Để bộ nằm luôn. Cái bên này xuống này. Đá ra bên tôi xuống lại. Ông lại nói mãi xong. Nó nhìn thấy bạn rồi đấy, nó nhìn thấy bạn nào, nó nhìn thấy bạn nào. Không 30 mà anh thì đừng ngang với các bạn rồi, đừng ngang với các bạn rồi. Đấy. Bạn có kìa. Đúng rồi, còn qua đây. Đi mất nhà. Quả tôi bắn qua khói tôi đã thấy vô lý lắm. Hỏa này, ba mươi chuối luôn, ba chuối ăn nó đi. Lại là một kill. Ra ăn thịt chuối luôn, thịt mà không sợ này, sư tử luôn, đập lao luôn. Ô biết. Hay, tôi chiến rồi, ok, lên chiến rồi, chiến mà đẹp rồi. Là bột mốc ấy. Rồi là tao, rồi. Không gì. Để được công. Không biết là có hack không, nhưng mà nó pin quả rất là xuyên thấu cơ mà. Đi. Phải nhìn đầu lại em sẽ tôi này để cùng nữa. Vâng. Ông thằng lầu ở đâu á? Hai điểm. Ra đi bạn. Cho là bạn tốt rồi. Nhưng mà con huyết lên hơi nhiều rồi. Cái địt mẹ. Lắm. Có tay quan có người chơi thôi. Không. Không, 300 pin. Đúng còn lưỡi, con chụp người đấy. Không có phần kiếm không được đâu. Các bạn không bắt được rồi. Mày Tối rồi, đúng rồi. láo ai rồi. Một anh nữa, ông lồn này láo ai lồn đến. Nó ách thế này chi cái lồn này. Một con mít. Trường. Dạ, con sót. Hai con mít. Một lấy sót rồi. Ám đầu. 83%. Ui, con mẹ nó cháu nó chết. Ô, mi sao kìa? Đâu có. Ai đây là 142 luôn. Bắn này chỉ có não. Bạch đâu rồi? Bắn là não, bắn là có não. 大丈夫でしょ。だって君弱いも
crew behaves. Yeah, the right. guys, when there are hot extras around, There's stuff to do. They're gentlemen, and they're polite, and they're friendly, and everybody wants to show what a great job they can do. Everybody comes to work, Dude, right? on Cabin Fever, we had all-guy PAs, and the crew revolted. Right. People started going crazy. It's an excellent idea. And from working on movies, if the director has any sort of social life during the principal photography, he's not doing his job. There's That's no right. way he could. That is There true. is no way, and it's a 7-day-a-week. Ivan 24-hour Reitman job. once told me, who was on Private Parts, said to me, Yeah. the director never gets laid. Never. He's working all the That's time. the thing. The director has the least sex out of anybody, and that's Yeah. genuinely true. Even when I made Cabin Fever, when I was editing, it was like a year and a half that I went. So what do you need to without do? getting Like laid. jerk off before each workday? You know, I tried, but it's like I share an apartment with my brother, and it's You do? Yeah, I But you do. have a lot of. You must have a lot of money, right? Well, it's starting to come in now. Finally. It's starting to come in. When, You mean- when wait a Hostel minute. 1 made that kind of money in Cabin Fever, don't you get a hunk of it? Well, at Cabin Fever, it's amazing where the money goes, and we're auditing the company. I mean, it's just the money. You can't believe where it goes. You see these statements, and it's like, wow, the movie cost 3.8, made 80 million. You owe us $700,000. Right. And they're like, no, we're holding money for video reserve for returns. Oh, And my basically, God. from the time the movie comes in theaters, it's about 2 years to really start to get paid. Then what about Hostel Part 1? I mean, that made hundreds of millions. Yeah, and I'm supposed to get paid basically for that in October. Really? And that's actually kind of an accelerated pay schedule. And what do you think And it's Hustle gonna 2, I'll you get got- paid. Hustle 2, I'll get paid a little You faster. own parts of these films, right? Yes, I do. Like the I numbers. don't believe what you're telling me. You're No, telling me. it's unbelievable. You would not. Nobody believes. That's what's so funny. Is you do think you like need a couple of bucks? I could I was lose. going to say, what I'm kind a- of car are you driving? No. I'm driving the same car I've been for the last 7 or 8 But years. what's your upfront? Without getting into details, your upfront money to direct Hostel 2 is way more. Right? Actually, my hope upfront so. money on Hostel 1, I paid myself $10,000. Holy shit! Because the movie was so violent, I wanted to keep the cost low, and I was like, just enough money to cover my rent. Hostel 2, I cut my salary and have to put more money into gore and special effects. But Eli, the numbers you just quoted us, just say Hostel 1, right? You're talking about a profit of around 100 mil. At least. You say Yeah. you're going to get paid in October. Yeah. Again, like, what do you think's coming in October? Is it major money? It's got to be, right? It'll be major money for Several me. million dollars. Yeah, it'll be several $million. Right. Yeah, That's and you what I'll have. deserve So it. I then mean, you'll be Thank you. okay. Yeah, then I'll be okay. No, I'm okay now. Believe me, So I'm we not can loan starving. you I'm some doing money. fine. No, have you been? I'm okay. Have you been banging major actresses? Like, No. did you get a Cameron Diaz at this point? You know, I think if I went after someone like that, I possibly could, but Yeah. I'm really not interested in it. I've noticed that with the major actresses, Too much trouble. there's Oh, really, come on. Yeah. You're a young guy. Guys, gonna they're- I'm wait- interested in that kind of Let me You're trouble. tell going to ya. wait like Robert Rodriguez until after you have a family to get the No, hot no, chick? no, no, no. This I mean, is like, such bullshit. honestly, but you go to Prague, the Czech girls are so beautiful. They're Okay, but unbelievable. but they're not Hollywood act. Like, to have a Cameron Diaz, that's Yeah, got to but- be great. Yeah, but it's not. You think these actresses are so high maintenance, and honestly, you have to pay so much attention to them. Maybe you're right. Like, do you know what it's like? It's like, okay, yeah, you're having sex with a girl, and you're both watching yourself in the mirror, but then like you stop, and she's still watching herself in the mirror. It's not. Do you know what I mean? There's a Gotta difference. end at some point. Go to Iceland, and it's like a whole country full of beautiful girls that love to get drunk and they go crazy, and have fun. that's where the fun girls are. And they're just as hot as any Hollywood actor. They are hotter than the Hotter, Hollywood actresses yeah. because they don't need tons and tons and tons of makeup before We they just look had a that regular hot. girl. I mean, okay, granted, she's waitressing. I mean, she's fucking hot. Right? Howard, let me tell you something. I I'm was not just saying- about to say that. We've had 3 chicks in here in the last month that I feel are hotter than Cameron Diaz. Today we had one, Gary's girl. I agree with you. Hotter than Cameron Diaz. And no baggage at all. I know what he's talking about. I mean, look. To get more famous, like Ashton Kutcher did something real smart. He made himself an A-list celebrity by dating it. But if you got Yeah, but you talent got to like bang Eli, a 50-year-old. Yeah. well, Eli's got some talent. Fuck it. No, Yeah, I like to bang normal a girls. Do you know? Do you know what it is? It's like you work. Ashton Kutcher's Ashton Kutcher, but guess what? He's banging fucking old news. By the Yeah, but way, I think it Am made I him. right? He made him Yeah. famous, Right. though. It made I him know. way He more is famous. famous. Hey, I know. I read a quote from you. You said in one of your films you would love to chop off Kate Hudson's head. oh, that was a joke. Actually, not really. It'd be kind of Because all the serious. movies are so bad. Well, honestly, I mean, you get stuck on an airplane. I want to jump when Raising Helen's on. I mean, what's your choice? when Raising Helen is on, do you go like, you know what? I want to cut this broad's head off. Yeah, I was like, this should be called Uggs the movie. I'm like, what is this film? It doesn't mean anything, that film, right? Oh, and the Kate, you just Nothing like, she does And means Emma, anything. it's just, yeah. I mean, I like her. Look, she was fine and almost famous, and Kurt Russell. I don't want him to beat me up for saying this because I love Kurt Russell, but Kate Hudson, I would genuinely chop her head off. Hostel 2 is coming out, what, this weekend? Yeah, Friday. And who's your competition? Oben's Friday. Ocean's 13.
I didn't like it. And I what saw did you Ocean's say about 11. Ocean's 12. I saw Ocean's 11. I didn't like it. I never understood it. I couldn't understand why anyone would watch it. I like the first one. And 12, I didn't even bother to see. Let me tell you about part 12. I actually had a fun time at Ocean's 11. I thought it was great. So I went to see Ocean's 12, and I was like, do you know what? The heist in this movie is they took everyone's money. They took the public's money. Right. I'm like, this is terrible. This is like watching the Smug Pack. Are we paying rent on George Clooney's villa in Tuscany? I was like, I expect better from those guys, and I expect better from Steven Soderbergh. Right. So I was disappointed. I expect this movie just me paying to watch them have fun. I'm a little tired of how good friends they here's are. the thing. so- Yeah. Here's the other thing. If you take a date to see Ocean's 13, and I'm sure it's a fine movie, and they know 12 sucks, they make a better film. Your date's gonna be looking at the screen going, you're not Brad Pitt. And then they look at you and you're like, you're not George Clooney. But you go to see Hostel, and you're like, that is the scariest, ugliest, creepiest guy I've ever seen. Yeah, thank God I'm with you. Exactly. I'm gonna grab your hand. I'm gonna grab your arm. I don't want to go. I don't want to go home alone. Girls never want to go home alone after a horror movie. Then you put on Willy Wonka and you close the deal. That's a good marketing strategy. I'm telling you, it's yeah. the date movie. So you're not. What do you think? What do you think the movie will gross? Well, I mean, there's two kinds of gross. I think it'll be gross in the disgusting kind of way. Look, I hope it does well. I hope it does what the first one did. That would be great. I think people. I think it's a better movie. Is anticipated. I think the word of mouth in this one will be much stronger than the first one. I really got to watch the first one with audiences and see what worked, what didn't work. And I'm telling you, the end of this movie, I don't care how much money. Spider-Man cost $350 million in special effects, and I heard people leaving the theater going, that sucked. I don't care how much money this movie spent or what movie stars. Nothing will have the ending we have. You're gonna love it. It's so I like Bijou. How naked do you get her in that? Not as naked as you'd think. Right. But we do have other naked girls to compensate for not having Bijou naked. Yeah, I like Bijou. Heather Matarazzo. Bijou is does beautiful. nudity from Welcome to the Dollhouse. Very nice. She looks great. You're talking about Wiener Dog? Wiener Dog. Wiener Dog is Heather. naked? Yep. She shows That's good. criminal. Dude, I know. You should go to jail. That's the thing. Is people watch the movie, they see Beaver Phillips. But let me tell you, Heather is gorgeous. And she hides it and she keeps it a secret. I'm like, Heather, honestly. How does she do that? She came in the audition. I'm like, Heather, I want to bang you. Wow. And she goes, oh my God, really? I'm like, Heather, you realize you're going to be hung upside naked, like you're going to be upside down naked in this movie. She goes, that's why I want to do it. You want to see me naked? I'm like, I want to see you naked, and I really want to bang you. She's like, oh, Eli, she's so great. I Howard, love her. I'm looking at a picture of her in the Daily News right now. I think this gay crasher thing, and she's laughing in a way. You're going to call me a jerk off. She's laughing in a way. She kind of looks like Kate Beckinsale. Let me see. Yeah, let me tell you. Why? Wiener Dog grew up hot. Let me tell you, we call her Heather Matarrazzo. She really is, and she's fucking sexy too. The girl is sexy. Oh, I didn't know that was her. That's Yeah. She looks good. Dude, her body is how sick. did that happen? Let me tell you, she did yoga. She got in shape. that's She fucked knew up. it. That awkward stage. That's fucked She up. got way hey, past listen, that. she always was wanted. That kid in Welcome to the Dollhouse wanted to rape her. Yeah, exactly. When Wiener Dog walks in, you didn't recognize her, and you said, "Hey, this is just a hot chick." Well, no, I knew she flew from New York to Los Angeles to audition, Yeah, and he knew I it love Welcome to the Dollhouse. And I Me was too. so excited that she wanted to do that movie. I remember listening to her on your show. Yeah. And so I was so excited that she wanted to do it. And I walked in, I'm like, oh my God, she is hot. I'm like, Heather, you're really fucking sexy. Hey, Kyle, you're on the air in Orlando. Hey now. Hey now. Hey, you guys, you never banged any other chicks, famous chicks at all? I mean, even before you started directing movies and stuff? Honestly, no. The famous chicks, no. I just went after hot chicks. You never really banged a chick you worked with? Well, I mean, girls that I worked as production assistants and other extras and stuff like that. Yeah, sure, absolutely. Let's go to Stephanie. Stephanie, you're on the air. Hello? Hi. Hi, Howard. Hi. What's your question? Hi. No, I don't have a question. I just wanted to make a comment to Eli about Hostel 1. Yes, Stephanie. I wanted to say that I went there to the theater to see it, and my husband had his eyes hooked to the screen the whole time while the naked breasts were flashing. Mm-hmm. And then as soon as the scary part started, he had his hands over his face the entire rest of the movie. Mm-hmm. So I can't wait to see Hostel 2, and I think it's a brilliant marketing strategy with the girls going home scared, but it worked in the opposite direction for me. I'm glad to hear that, and Stephanie, you'll be pleased to know there's a lot of sausage in this movie. This movie has more male nudity than all the Harvey Keitel films combined. Were you always into horror films? Always. When I was 8 years old, I saw Alien. I was like, I want to be a horror movie director. You threw up at Alien, didn't you? Well, yeah, that was a problem I had. I puked when I saw Alien, and then I actually saw The Exorcist, and I puked, and Invasion of the Body Snatchers, I puked, and finally I saw Outland in the theater, and the heads exploded, and I was running down the theater, projectile vomiting on people. My parents were like, you can't see horror movies anymore, because you can't, but it became psychosomatic. I just got scared that I was going to puke, so I puked, and then I remember they wouldn't let me see Raiders of the Lost Ark.
And that was like Star Wars. And I was like, I got to see it. And they said, no, people's faces melt. And I said, I promise I won't puke. I remember holding it in and holding it in and holding it in, and the faces melted. I was like, I didn't puke. Yeah, you see, you grew up. And then look what happened now. And then when Hostel 1 came out, people were running out of the theater, projectile vomiting. There were photos of it on the internet. It was awesome. Is it hard writing a movie? It's the hardest thing in the world. You got to lock yourself in a room and do the thing. Yeah, I do. Do you know what? I actually, it was Tarantino who got me writing longhand. I remember I was sitting outside your door long. It was before laptops, but now, you get used to the laptop. But Tarantino's like, my pen is my antenna to God. He's like, you got to fucking write longhand, man. Right. Longhand. And so I started writing in a notebook. But you did when you sat outside my studio. I did, but then I got into the computer and it was before laptops, really. You know, I mean, laptops, nobody really had them then. And then so... And so I would, sit there and I'd write and I'd write and I'd write. And the sequel is tough because you got to give people what they want, but you got to give them something new. But fucking everything's been done before. Right. And then when I talked to the ratings board, and then you have to get your movie through the ratings board, they're like, Eli, we don't even know what to compare this to because we've never seen this. I'm like, well,